Hãy tưởng tượng vào một ngày đẹp trời, bạn bước lên một con tàu siêu tốc bóng loáng hiện đại, lao vun vút với tốc độ lên đến 350 km/h. Chỉ mất 5 đến 6 tiếng là bạn đã từ Hà Nội đi thẳng vào thành phố Hồ Chí Minh, vừa nhâm nhi cà phê, vừa ngắm cảnh núi non đồng lúa và biển cả lướt qua cửa sổ. Không còn phải chen chúc trên xe khách hay chờ đợi ở sân bay. Nhưng để biến giấc mơ đó trở thành hiện thực, Việt Nam đang làm gì và tại sao chúng ta dám tự tin nghĩ lớn, làm lớn đến như vậy? Trước tiên, một lần nữa hãy nói về độ lớn của dự án này. Đường sắt cao tốc Bắc Nam dài hơn 1.500 km, chạy xuyên suốt từ Hà Nội đến thành phố Hồ Chí Minh qua các tỉnh thành với những ga hành khách và cả ga hàng hóa. Và đây không phải là tàu bình thường mà đó là tàu cao tốc chạy với tốc độ 350 km/h, nhanh 5-6 lần so với tàu hỏa hiện nay. Nghĩa là hành trình Hà Nội thành phố Hồ Chí Minh vốn mất 30 thậm chí 40 tiếng, giờ chỉ còn như một chuyến đi chơi ngắn ngủi vào cuối tuần. Tổng mức đầu tư cho dự án này là khoảng 67 tỷ đô la Mỹ, đổi ra tiền Việt thì rất nhiều. Số tiền này đủ để xây cả chục sân bay, cả trăm cây cầu vượt biển. Đây là dự án hạ tầng giao thông lớn nhất lịch sử Việt Nam, vượt xa mọi công trình trước đây. Nhưng không chỉ dừng lại ở con số, tuyến đường sắt này còn rất đa năng, vừa phục vụ kinh tế, dân sự, vừa hỗ trợ quốc phòng, tức là ngoài chở khách, nó còn có thể vận chuyển hàng hóa, thiết bị quân sự khi đất nước cần. Nói một cách đơn giản, đây không chỉ là một tuyến đường mà là xương sống mới của Việt Nam, là biểu tượng cho sự phát triển và sức mạnh của cả dân tộc. Vậy tại sao Việt Nam dám mơ lớn như vậy? Câu trả lời nằm ở sự kết hợp giữa quyết tâm chính trị, sự chuẩn bị kỹ lưỡng, tinh thần tự lực tự cường và cả những bài học từ thế giới. Để xây một siêu công trình như đường sắt cao tốc Bắc Nam, điều trước tiên cần có là sự đồng thuận và quyết tâm từ trên xuống dưới. Việt Nam làm điều này một cách cực kỳ ấn tượng. Từ cuối năm 2024, Quốc hội đã họp và thông qua chủ trương đầu tư dự án này. Sau đó, từ những cấp lãnh đạo, tất cả đều thống nhất rằng đây là dự án chiến lược quốc gia, không chỉ để phát triển kinh tế, mà còn đưa Việt Nam lên một tầm cao mới trên trường quốc tế. Chỉ bàn làm, không bàn lùi. Việt Nam đặt mục tiêu khởi công vào cuối năm 2026 và hoàn thành cơ bản vào năm 2035, sớm hơn đến 10 năm so với kế hoạch ban đầu là 2045. Đây không chỉ là một bước đi mà còn là một cú chạy nước rút đầy tham vọng. Nó cho thấy Việt Nam không chỉ muốn làm mà còn muốn làm nhanh, làm tốt và làm để chứng minh rằng chúng ta có thể sánh ngang với những quốc gia phát triển nhất ở trên thế giới. Và điều khiến mình tự hào nhất khi nói về dự án này chính là tinh thần tự lực tự cường của Việt Nam. Đây không phải là lần đầu tiên Việt Nam xây dựng một công trình lớn, nhưng lần này chúng ta đặt mục tiêu tự làm, tự chủ ở mức cao nhất có thể. Thay vì phụ thuộc hoàn toàn vào vốn nước ngoài hay công nghệ nhập khẩu, Việt Nam quyết tâm nội địa hóa một phần công nghệ, linh kiện và tận dụng tối đa nguồn lực trong nước. Và đây chính là điểm khác biệt lớn nhất, là cái chất Việt Nam nhất trong dự án này. Đầu tiên về công nghệ, Việt Nam đã chọn công nghệ đường sắt cao tốc chạy trên ray với tốc độ 350 km/h. Đây là công nghệ tiên tiến, được sử dụng ở những nước như là Nhật Bản, Hàn Quốc hay là Trung Quốc. So với những công nghệ khác như là đệm từ trường hay là ống siêu tốc, công nghệ chạy trên ray có chi phí hợp lý, phù hợp với tuyến đường dài và các đô thị đông dân như hành lang Bắc Nam của chúng ta. Việt Nam không chỉ nhập khẩu công nghệ rồi để đấy, mà chúng ta đặt mục tiêu làm chủ các khâu từ xây dựng, vận hành đến bảo trì. Đội ngũ kỹ sư và nhà thầu Việt Nam tự tin hoàn toàn có đủ năng lực để xây dựng cầu, đường hầm và những công trình đòi hỏi kỹ thuật cao. Hơn nữa, khi hợp tác với những nhà thầu nước ngoài, Việt Nam đặt điều kiện rõ ràng, phải sử dụng hàng hóa, dịch vụ trong nước sản xuất. Điều này không chỉ giúp tiết kiệm chi phí mà còn tạo cơ hội cho các doanh nghiệp Việt Nam tham gia một thị trường xây dựng khổng lồ trị giá ước tính hàng chục tỷ đô la Mỹ. Và đây chính là tinh thần tự lực tự cường. Việt Nam không chỉ làm mà còn làm để khẳng định năng lực của mình. Một lý do nữa khiến Việt Nam tự tin là chúng ta học hỏi rất kỹ từ những quốc gia có kinh nghiệm xây dựng đường sắt cao tốc. Việt Nam đã nghiên cứu mô hình của những quốc gia, những vùng lãnh thổ từ châu Á như là Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quốc đến châu Âu như là Pháp, Đức, Tây Ban Nha. Thậm chí những đoàn công tác của Việt Nam đã trực tiếp đến ít nhất là 6 quốc gia để mục sở thị cách họ xây dựng, vận hành và quản lý đường sắt cao tốc. Hãy nói về Nhật Bản trước. Hệ thống Shinkansen của họ là một huyền thoại nổi tiếng với độ an toàn gần như tuyệt đối. Chưa từng có tai nạn chết người trong hơn 50 năm hoạt động. Trung Quốc lại là ông vua tốc độ với mạng lưới đường sắt cao tốc dài hơn một vòng trái đất, chiếm đến 2/3 tổng chiều dài đường sắt cao tốc toàn cầu. Hàn Quốc với hệ thống đường sắt cao tốc của mình cũng là ví dụ điển hình về cách một quốc gia nhỏ có thể xây dựng hệ thống hiện đại và chi phí hợp lý. Từ những bài học này, Việt Nam đã xây dựng một báo cáo tiền khả thi cực kỳ chi tiết
tính toán kỹ lưỡng từ công nghệ, tài chính đến tác động xã hội. Nhưng điều quan trọng là gì? Chúng ta không sao chép nguyên si, chúng ta học hỏi nhưng làm theo cách của mình, phù hợp với địa hình, kinh tế và văn hóa Việt Nam. Ví dụ, tuyến đường sắt được thiết kế để đi qua những trung tâm đô thị lớn như là Hà Nội, Vinh, Đà Nẵng, Nha Trang, Thành phố Hồ Chí Minh, nhưng cũng đảm bảo kỹ lưỡng để phục vụ quốc phòng, một điểm rất đặc thù của Việt Nam. Hơn nữa, chúng ta chọn tốc độ 350 km/h để phù hợp với xu hướng quốc tế, nhưng vẫn cân nhắc chi phí để không quá nặng gánh cho ngân sách. Yếu tố tự chủ tiếp theo của Việt Nam đó là nguồn vốn. Một dự án lớn như vậy chắc chắn cần một nguồn vốn khổng lồ. Với 67 tỷ đô la Mỹ, làm sao Việt Nam xoay sở được? Câu trả lời, tự lực là chính và hợp tác thông minh. Việt Nam đã lên kế hoạch huy động vốn chủ yếu từ ngân sách nhà nước kết hợp với vốn vay ưu đãi nước ngoài nhưng với các điều kiện ít ràng buộc nhất có thể. Điều này giúp Việt Nam tránh được những bẫy nợ hoặc những yêu cầu bất lợi về chuyển giao công nghệ. Nhưng cái hay là gì? Chúng ta không chỉ trông chờ vào ngân sách mà còn kêu gọi tư nhân tham gia. Và một trong những nhà đầu tư được đề xuất lớn nhất chính là V-Speed. V-Speed đưa ra kế hoạch tự thu xếp cả 100 tỷ đô để đầu tư toàn bộ dự án. Dù con số này cần phải chứng minh, đánh giá thêm, nhưng nó cho thấy sự tự tin và tiềm lực của doanh nghiệp Việt Nam. Ngoài ra, dự án sẽ khai thác thương mại tại các ga. Các khu vực xung quanh hơn 20 ga hành khách sẽ được phát triển thành khu đô thị thông minh, trung tâm thương mại hoặc khu công nghiệp, mang lại nguồn thu lớn để bù đắp chi phí đầu tư. Đây là cách làm rất thông minh, học hỏi từ Nhật Bản và Trung Quốc, nơi những ga đường sắt cao tốc trở thành trái tim của những khu đô thị hiện đại. Dự án này không chỉ là một tuyến đường sắt mà nó sẽ thay đổi tương lai của Việt Nam. Đầu tiên là về mặt kinh tế. Trong giai đoạn xây dựng, dự án được dự báo sẽ tăng GDP thêm khoảng gần 1% mỗi năm. Khi đi vào vận hành, nó sẽ tái cơ cấu thị phần vận tải, giúp giảm áp lực cho đường bộ và hàng không, đồng thời tạo ra hàng triệu việc làm. Lợi ích thứ hai đó là giảm tai nạn giao thông. Với hệ thống đường sắt an toàn hiện đại, số vụ tai nạn giao thông đường bộ sẽ giảm đáng kể, cứu được hàng ngàn mạng sống mỗi năm. Lợi ích kế tiếp là bảo vệ môi trường. Đường sắt cao tốc phát thải ít carbon hơn so với ô tô hay máy bay, góp phần vào mục tiêu phát triển bền vững của Việt Nam. Và với hơn 20 ga hành khách, tuyến đường sắt sẽ kết nối những trung tâm kinh tế lớn Hà Nội, Vinh, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh, giúp thu hẹp khoảng cách vùng miền, thúc đẩy du lịch và thương mại. Buổi sáng bạn ăn phở bò Hà Nội, trưa đã có thể thưởng thức bún bò Huế và buổi tối nhâm nhi cà phê ở Thành phố Hồ Chí Minh, tất cả chỉ trong một ngày. Đây không chỉ là sự tiện lợi mà còn là cơ hội để thúc đẩy giao lưu văn hóa, đưa các vùng miền xích lại gần nhau hơn. Thậm chí với tính đa năng của mình, tuyến đường sắt này có thể hỗ trợ vận chuyển hàng hóa hoặc trang thiết bị quân sự khi cần, góp phần đảm bảo an ninh quốc gia. Dù tự tin, Việt Nam cũng đối mặt với không ít thách thức và có rất nhiều thách thức để biến giấc mơ Việt Nam trở thành hiện thực. Đầu tiên, việc rút ngắn thời gian từ 20 năm xuống 10 năm, tức là hoàn thành vào năm 2035, là một mục tiêu cực kỳ tham vọng. Một số chuyên gia nhận định rằng đây là tiến độ rất gấp vì Việt Nam chưa từng xây dựng đường sắt cao tốc trước đây. Để đạt được mục tiêu này, cần có sự phối hợp rất chặt giữa bộ, ngành, địa phương và các nhà thầu, bởi vì chỉ cần một khâu chậm trễ, cả dự án có thể bị ảnh hưởng. Thách thức thứ hai cũng là nguồn nhân lực, điều mà Việt Nam đã từng rất tự hào. Dù Việt Nam có đội ngũ kỹ sư và công nhân giỏi, nhưng lĩnh vực đường sắt cao tốc đòi hỏi chuyên môn sâu. Hiện nay chúng ta vẫn thiếu nhân sự có kinh nghiệm và vận hành bảo trì hệ thống tàu tốc độ cao. Vì vậy, kế hoạch đào tạo nhân sự phải được triển khai thật nhanh chóng. Tiếp nữa đó là tranh cãi tốc độ. Một số ý kiến cho rằng nên chọn tốc độ 250 km/h thay vì 350 km/h để giảm chi phí và phù hợp với nhu cầu vận tải hỗn hợp, tức là hành khách và hàng hóa. Tuy nhiên, tốc độ 350 km/h vẫn được chọn vì đây là xu hướng quốc tế và phù hợp với tuyến đường dài như Bắc Nam. Dù vậy, việc cân đối giữa chi phí và hiệu quả vẫn cần được theo dõi để đảm bảo dự án thành công. Như vậy là các bạn có thể thấy, đường sắt cao tốc Bắc Nam không chỉ là một dự án giao thông mà là giấc mơ của cả dân tộc. Với quy mô khổng lồ, tinh thần tự lực tự cường và sự chuẩn bị kỹ lưỡng, Việt Nam đang cho thế giới thấy rằng chúng ta hoàn toàn có thể thực hiện những điều tưởng chừng không thể. Từ quyết tâm từ trên xuống dưới, học hỏi quốc tế, huy động nguồn lực trong nước, tất cả đều hội tụ để tạo ra một kỳ tích mới. Hãy hình dung đến năm 2035, bạn bước lên con tàu siêu tốc, ngắm nhìn đất nước Việt Nam tươi đẹp lướt qua cửa sổ. Từ những cánh đồng lúa xanh mướt, những ngọn núi hùng vĩ đến những thành phố rực rỡ ánh đèn. Đây không phải là giấc mơ mà đó là sự thật. Và đó không chỉ là một chuyến đi mà là niềm tự hào của cả một dân tộc. Dự án này sẽ là di sản để lại cho thế hệ sau, minh chứng cho khát vọng vươn lên của một đất nước từng vượt qua bao khó khăn để đứng vững trên bản đồ thế giới.
Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi video này. Nếu bạn thấy câu chuyện về đường sắt cao tốc Bắc Nam thú vị, hãy like, share và đăng ký kênh để ủng hộ mình. Bạn nghĩ gì về dự án này? Liệu 10 năm nữa, chúng ta có thực sự được ngồi trên những con tàu siêu tốc này hay không? Hãy để lại bình luận bên dưới. Mình rất muốn lắng nghe ý kiến của các bạn. Hẹn gặp lại trong những video kế tiếp cũng trên kênh Hải Thanh Story. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.